Chào các bạn. Chào các bạn đến với buổi hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Buổi hôm nay thì mình sẽ bắt đầu là cái buổi đầu tiên đi vào thực hành. Thì mình sẽ thực hành nhiều dạng công trình, nhiều dạng HDRI cho các bạn dễ hình dung là Enscape nó có thể làm được đến đâu. Thì buổi hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cái công trình thuộc dạng đơn giản nhất là HDRI ban ngày, trời nắng, trong xanh, không có bị ám vàng nhiều. Cái HDRI này không có bị ám vàng nhiều, không có bị ám vàng nhiều. Thì đây là công trình là mình đã dựng. Cái mẫu này là của một cái công trình bên Thái Lan hay sao đó, mình nhớ mang máng là như vậy. Mình thấy cái mẫu này nó cũng tương đối là nó ổn. Tổng thể thì có thể là chúng ta có cái nhìn tổng thể ánh sáng hơn để chúng ta dễ render hơn. Nhìn cái tổng thể của các bạn dễ hình dung được là ánh sáng nó sẽ bao quát như thế nào. Thì mình sẽ bắt đầu từ cái setting mặc định nha. Chưa thiết lập gì thì mình sẽ thiết lập một cái công trình render ngoại thất trời nắng xanh như thế nào. Trời nắng xanh như thế nào thì đầu tiên thì đây là một cái công trình mình đã setting này. Mình đã setting rồi. Và đây là một cái ảnh sau khi render thì nó sẽ ra như thế này thôi. Trong xanh, trắng trẻo, đẹp, láng mịn luôn. Cây cối thì màu của nó nảy bật lên cái màu xanh tươi, xanh rì luôn. Thì để mà thiết setting một cái công trình ngoại thất như thế này thì mình làm cái gì? Cái dạng này là cái dạng đơn giản nhất nha các bạn. Thì tất nhiên có những cái dạng khác nó phức tạp hơn, nhưng mà cái dạng này là dễ làm nhất, đơn giản nhất. Cái HDRI này, cái tông này nó cũng đơn giản nhất, dễ làm. Rồi đây là cái setting của cái scene này, là cái scene đã setting rồi này. Còn cái scene này là cái scene chưa setting gì này. Có nghĩa là sao? Khi bạn dựng hình xong, bạn làm xong xuôi vật liệu, bạn rải cây cối xong xuôi rồi, thì bây giờ mình đi vào mình setting ánh sáng của nó như thế nào. Thì đầu tiên thì mình nói sơ qua này. Thứ nhất là công trình này cái khối nằm ở giữa đây. Phía sau thì mình rải một cái vài cây để mình tạo che đi, tạo một cái vùng có model phía sau, thì những công trình của mình nó ổn hơn, chứ đừng có nên để nó trống. Thường thì mình sẽ rải một cái hàng cây phía sau. Mấy cây này thì thường là bạn sử dụng cái cây mặc định của Enscape cũng được, nhưng mà để mà đẹp thì tốt nhất là nên sử dụng những cái cây custom asset. Mình có cái cây nào mà đẹp thì mình đưa ra sau để mình rải cho nó đẹp. Tốt nhất là tìm những cái cây nào mà cái màu xanh của nó tươi tắn một chút, đừng có để cho màu xanh của nó tối quá. Rồi bên trong công trình thì mình rải vài cái cây. Mình tạo điểm nhấn. Còn bên này là phía trước mình cũng rải vài cái cây bụi. Cái này mình làm đơn giản chứ mình không có phức tạp cầu kỳ, tại vì làm nhiều nặng trong quá trình mà thao tác nó cũng sợ nó ảnh hưởng tới quá trình mình hướng dẫn. Hai bên này thì mình làm một cái nhà thôi. Một cái nhà rồi mình đặt qua hai bên, tạo ra hai khối nhà hai bên để cho nhìn nó bớt trống trải hơn. Phía trước này thì mình rải một cái hàng cỏ. Để mình nhìn, đứng hướng mình nhìn vào công trình mình thấy nó có độ xanh, phủ xanh hơn xíu. Còn phía này là mình rải một hàng cây. Cây này là cây mặc định của Enscape nha. Cây mặc định của Enscape, bạn dùng cây nào cũng được. Thì ở đây thì mình hay dùng cái cây này. Cái cây ưa thích mình dùng cái cây này. Thì trong cái bộ thư viện mặc định của Enscape nó có, bạn dùng cái cây này cũng được, hay là bạn dùng cái cây khác đều được. Thứ nhất, cái cây này nó có hai tác dụng. Một là nó sẽ tạo cái bóng này, cái phản chiếu ở trên cái kính này. Bắt buộc bạn phải nên có một cái hàng cây phía trước. Thứ nhất nó tạo phản chiếu trên cái kính. Để mà nhẹ thì nên sử dụng cái cây mặc định của Enscape. Cái thứ hai nữa là nó tạo được bóng đổ.
Nó tạo được bóng đổ trên cái nền đường của bạn này, để cho công trình cái phía trước của mình nó ghim xuống, nó tối màu một xíu thì nó đẹp hơn. Nếu như công trình của bạn mà sáng màu thì bạn nên ghim cái màu của cái nền đường xuống một xíu, xuống một tông, để cho cái công trình của mình là nó cân đối hơn. Chứ nhìn nó trắng hết, trên trắng dưới cũng trắng thì nhìn nó rất là kỳ. Nhưng mà nếu mà công trình của mình mà nó tối màu quá thì cái nền đường bạn nên để cho nó sáng sủa một xíu. Bóng bạn chỉ cần phủ tới cái vỉa hè này thôi, bạn không cần phủ qua tới cái bên đường này. Thì vật liệu thì mình không nói nữa nha. Vật liệu ở đây thì mình không có nói nữa, tại vì cái bộ video hướng dẫn làm vật liệu mình nói rất là kỹ rồi. Từ máp tường tới máp kính, ngoại thất thì nó đơn giản. Ngoại thất thì vật liệu nó đâu có bao nhiêu vật liệu đâu. Rồi tới cái gỗ, rồi tới cái bê tông, rồi tới cái cửa cuốn, rồi tới làm những cái khung kính, khung nhôm. Thì đơn giản, ngoại thất nó chỉ có một vài cái vật liệu thôi. Còn đây là đường, cái nền đường thì đơn giản. Bạn kiếm cho mình cái nền đường nào mà ổn là được, cái nào cũng được. Nói chung ngoại thất làm vật liệu nó rất là đơn giản. Nó không có nhiều vật liệu chuyên sâu như là bên nội thất. Thành ra là ngoại thất mình làm vật liệu nó sẽ đơn giản hơn rất là nhiều. Ví dụ làm tường như thế nào vật liệu tường như thế nào thì bạn xem cái video mình đã chia sẻ. Vật liệu bê tông làm như thế nào bạn cứ xem video. Vật liệu gỗ làm như thế nào, ví dụ gỗ này làm như thế nào bạn cứ xem video. Kính là làm như thế nào, ngoại thất nội thất mình đã hướng dẫn hết rồi. Bạn cứ xem video là bạn biết rồi. Bây giờ mình quay lại này. Đây là một cái góc nhìn đây. Cái sinh mặc định này, này mình chưa thiết lập bất cứ cái gì trong này hết. Cái sinh này là mình để là Enscape sinh mặc định luôn. Mình sử dụng mặc định nha. Mình tắt cái này cho nó thu nhỏ lại nha. Rồi mình chưa thiết lập bất kỳ một cái gì trong này. Toàn bộ là mặc định. Bây giờ để mà làm một công trình render ngoại thất mà đẹp thì bước đầu mình làm gì? Thì đầu tiên nó có 5 cái mục. 5 cái mục. Cái mục đầu tiên này, cái mục main này, mình để cái này là mặc định luôn đi. Cái này thường nội thất mình sẽ tăng cho nó 1. Cái thứ hai là cái này nên chuyển về 2 điểm tụ. Cái thứ ba là kéo cái này lên cho nó mát, hiển thị nó chân thực. Cái bô xua này bạn để mặc định nha, bạn để cái auto nha, đừng có đụng với nó. Cái độ tụ này bạn nên giảm về. Thường ngoại thất mình đưa về 50 tới 55. Cái này mình đưa về 53 đi. 53 cái này đơn giản cái này bạn chỉnh làm sao trong cái khoảng từ 50 tới đến 55, hơn 55 một xíu mà nó nhìn nó bao quát công trình của mình là được thôi. Tại vì cái này là mình chưa đặt cái output, thành ra là cái góc nhìn nó chưa có gì cả. Đây là xong cái mục đầu tiên. Qua mục thứ hai, ngoại thất bạn kéo cái này vào không hết luôn. Volume, quần mờ hay là tạo những cái vệt sáng của nguồn sáng bỏ hết luôn. Cái này kéo vào không hết. Cái atmosphere này, cái bầu không khí này, kéo cái này vào không luôn. Mấy cái này giữ nguyên cho mình, chưa đụng gì hết. Qua tới cái output đi, mình chuyển về cho nó là cái custom. Mình đặt cho nó là 4000, mình render khoảng 4500 đi. 4000. Rồi mình bật cái này, xong chưa? 4500. Mình tăng cho nó 4007 đi cũng được. Rồi đưa nó về cái view nhìn của mình cái đã. Rồi cái view nhìn này thì bạn tự đặt nha. Cái view nhìn thì bạn cứ lùi ra, sau đó bạn nhìn cái công trình thôi. Cái đó thì đơn giản, mình không có bàn ở đây. Rồi còn cái này là cái ổ cứng lưu thì bạn chọn cho mình, bạn chọn đúng cái đường dẫn lưu, sau đó là bạn chọn cái tên là rồi xong. Ở đây thì mình render rồi cho nên mình không có chọn cái vị trí lưu nữa. Output một là đặt cho nó cái khổ ảnh render, 2 là chọn cho nó tích hai cái này, nhớ là chọn cái này trước, sau đó là chọn cái này. Cái này là do mình render rồi cho nên mình không có chọn đường dẫn lưu nữa. Rồi ok. Qua cái
sky này, cái này quan trọng này. Cái này quan trọng này. Bây giờ mà render thì chắc chắn nội thất bạn phải dùng cái HDRI. HDRI. Đó. Bây giờ bạn phải kiếm cho mình một cái HDRI đẹp. Đó. Bạn phải sưu tầm cho mình và phải kiếm hoặc là mua cho mình những cái bộ HDRI đẹp. Ở đây thì mình dùng cái HDRI này. Mình dùng cái số 3 này. Mình dùng cái số 3 này. Đó. Cái này là bầu trời nó tương đối sáng sủa. Đó. Cái sinh nó cũng không có quá nó mạnh, nó ánh sáng nó mềm hơn. Đó. Mình dùng cái này trong cái bộ, một trong các bộ HDRI đẹp của cái combo này. Đó. Cái này nó tới 3-4 bộ lận, bộ nào nó cũng đẹp, bộ nào nó cũng đẹp. Thì đây là cái bộ số 2. Mình sẽ lấy cái HDRI số 3 này trong bộ số 2. Cái bộ số 2 này thì nó có 24 cái HDRI. Đó. Bạn chọn cái nào cũng được. Bạn chọn cái nào cũng được. Nhưng mà ở đây là do mình render, cái này là HDRI ban đêm của cái bộ đó, bộ số 2. Đó, cái này là nó có gần chiều rồi, nó có ánh mặt trời. Mấy cái này mà render ngoại thất là hết nước chấm luôn. Đó, cái 24 là cái cuối. Mỗi bộ nó tầm khoảng có 24 cái HDRI. Đó, ở đây thì mình chọn render cái dạng công trình nó đơn giản nhất. Đó là công trình có nắng. Đó, công trình có nắng, có sinh, bầu trời xanh. Rồi mình chọn HDRI này nha. Chốt là chọn HDRI này. Bạn chọn cái nào cũng được. Mỗi cái ánh sáng nó đều đi với một cái không gian, cái vùng sáng vùng tối nó khác nhau. Đó, bạn phải cân bằng giữa hai cái này. Rồi mình chọn cái này. Rồi bây giờ mình load HDRI vô. Sau khi mà mình chỉnh 1, 2, 3, 4 tới cái mục Sky, chọn Skybox, load HDRI vô. Đó, bạn lựa cái, bạn chọn cái nào cũng được. Nhưng mà ở đây thì để mà đơn giản cho cái dạng trời nắng thì mình chọn cái này. Đó, cái này là cái số 2 nha các bạn. Cái số 3, cái này là cái số 3. Rồi nó chính là cái này. Nó chính là cái này. Nó chính là cái HDRI này. Thì sau khi mà load vào á, thì mình đã nói vô trước rồi, cái buổi video trước rồi. Ngoại thất thường là mình đồng bộ một mặt trời thôi. Mình thường không có làm hai mặt trời. Tại vì làm hai mặt trời nhiều lúc là ánh sáng nó đổ bóng tới hai vị trí khác nhau á, cho nên mình không có làm hai mặt trời. Rồi tích vô đây là một mặt trời này. Một mặt trời này. Kệ nó đi, bạn đừng có quan tâm. Sau đó là bạn giảm cái sinh xuống 40% một nửa đi cái đã, để cho ánh sáng nó dịu bớt cái đã. Đó, ánh sáng nó dịu bớt. Rồi. Đó. Bây giờ bạn kéo này. Bây giờ cái bước tiếp theo này, thường á là cái sinh này nè, nó nằm khoảng là dưới 40. Đó. Đối với HDRI ban ngày, bạn cứ giảm xuống 40 đi, để ánh sáng nó cân bằng một chút. Rồi mình mới kéo, mình mới xoay cái góc chiếu. Bây giờ nhiệm vụ của mình là gì? Quay cái hướng chiếu của cái HDRI làm sao mà bạn cảm thấy đẹp. Bạn quay này, nó 360 độ. Thường đối với những công trình này á, thì mình sẽ cho nó đổ bóng về hướng này, đổ xuống này, thì nó mới tạo cái vùng tối bên này. Ở vùng tối ở cái diện này nè, thì những cái công trình của mình nó mới nổi khối được. Đó. Khi mà mình render chính diện á, thì mình nên tìm những HDRI nào mà cái mặt trời nó lên không quá cao, nó lên tầm 9 tới 10 giờ. Đó. Đó. Thì để nó đổ bóng làm sao mà nó xéo một chút. Ví dụ như bạn quay này, bạn cảm thấy không? Đó, cái này không có đẹp, này không đẹp, này không đẹp, quay về. Đó, bên này thì những cái góc nhọn của mình nó rất là nhọn, mình không có thích cái góc này. Với lại cái bầu trời của mình nó cũng không có đẹp. Mình kéo về đây. Rồi bắt đầu này, nó đổ cái hướng này nè, thì bạn thấy công trình của mình bắt đầu nó nổi khối lên. Đó, bạn kéo về tiếp cho nó nổi khối tiếp. Rồi bắt đầu đẹp rồi. Đó, cái này nó hơi cháy rồi. Rồi mình cho nó 19 đi. Đó, mình cảm thấy cái góc này là đẹp rồi. Nó đổ bóng, nó tạo cái vùng tối ở đây. Cây nó cũng xanh. Bóng phía trước này nó đổ là cũng vừa. Đó, bóng phía trước này đổ vừa, có chỗ trắng, có chỗ đen là đẹp rồi. Đó, sau khi mà bạn kéo cái này nha. Rồi thì đối với bạn dừng lại, bạn thấy cái công trình nó có nổi khối rồi á, ổn rồi đó, ổn về cái hướng chiếu rồi đó.
Mình dừng lại. Tiếp theo của mình là gì? Đối với cái render ánh sáng ban ngày á, thì bạn phải cần tăng cái độ mịn bóng đổ lên. Tăng độ mịn bóng đổ lên. Thông thường ánh sáng ban ngày như thế này á, mình tăng cho nó khoảng cái 80, 85. Nhưng mà mình thì mình không có thích quá nét, mình chọn 80. Rồi bây giờ bạn thấy không? Bạn vẫn giữ nguyên cái này nha. Bạn thấy bây giờ bạn thấy là cái công trình của mình nó hơi ám vàng không? Hơi ám vàng. Mà cái HDRI trời mà trong xanh á, thường nó không ám vàng đâu. Bạn sẽ giảm cái này xuống nè. Chắc chắn bạn giảm xuống. Cái HDRI, cái sinh của HDRI nó không cao như vậy đâu. Bạn giảm xuống tới khi nào bạn cảm thấy cái bầu trời này nó sáng lên. Bạn càng giảm bạn thấy nó càng sáng nè. Bạn càng giảm cái sinh á, thì bạn thấy cái màu của mình nó không bị ám vàng, nó càng giảm cái ám vàng đi. Bạn càng tăng sinh lên á, thì màu nó càng ám vàng. Bạn càng giảm sinh á, cái màu nó càng bớt ám vàng. Cái này nó sẽ có ở trong cái review của HDRI á. Thì cái bộ HDRI nó có cái bản review, thì mình biết được là cái không gian của nó là nó vàng hay là nó xanh, hay là nó trong xanh, thì mình sẽ đi theo cái tông đó. Bạn kéo xuống. Cái này nó hơi nhợt nhạt rồi. Cho nó sáng lên một xíu. Đó. Bạn kéo, nếu bạn kéo cái này xuống này, bạn thấy bắt đầu nó nhạt rồi. Công trình mình nó bắt đầu nó nhạt tông rồi. Mình thì mình không muốn nó nhạt nhòa cái này. Như cái này là nó thiếu sáng rồi. Tại vì công trình bắt đầu bạn kéo xuống quá 18 là bạn thấy nó bắt đầu nó nhạt, nó trắng, nó bệt không. Còn nó trắng bệt này, bạn tăng lên 27 bắt đầu nó ám vàng. Tăng lên 26, tăng lên 27. Đó, rồi tăng lên tầm này là mình thấy ok nè. Nó nhuộm vàng một chút, nó đẹp hơn. Mà nó đừng có vàng quá. Bạn muốn mà khử vàng á, thì bạn tăng cái này lên xíu. Dù bạn tăng lên 700 đi. Hay là bạn tăng lên 800. Bạn tăng lên 700 là bạn thấy bắt đầu nó ửng hồng rồi. Không, cái này nên giữ mặc định. Cho nên bạn tăng lên mà bạn cảm thấy là bắt đầu cái tông nó chuyển đi á, nó không có còn là nó, có nghĩa là cái này là khử vàng nè, nhưng mà khi bạn tăng lên này, bạn thấy bắt đầu có vẻ là nó hơi hồng hồng rồi. Bạn dừng lại, bạn đừng có tăng nữa. Bạn để cái tông màu này là đẹp. Bạn để cái tông màu này là đẹp. Thứ hai nữa, cái HDRI vào ban ngày á, thường là mình nên tăng cái này lên xíu, cho cái bầu trời của mình nó sáng xíu. 2001, 2002 thì đều được. Mình tăng lên một xíu này. Nếu như mà mình tăng lên một xíu này, giữ cái này mặc định đi cái đã. Rồi bây giờ nè, cái này giữ mặc định, cái này kéo cái HDRI về. Mình cảm thấy là cái ánh sáng nó đạt rồi. Tiếp theo là gì? Tắt cái đồng bộ này đi. Sau khi bạn tắt đi nè, bạn thấy không? Cái đầu nó sậm màu lại. Cái độ bay sáng của nó thiếu. Bây giờ mình tăng lên 51 nè. Rồi, đó, bạn thấy không? Tăng lên một cái là đẹp liền. Nếu mà tăng tiếp thì sao? Rồi cháy sáng, tốt nhất là tăng 51 là xong, là dừng. Bạn cảm thấy cái không gian này ánh sáng nó vẫn chưa đủ sáng á. Thì hai cách. Một là bạn tăng cái này lên một xíu. Hai là bạn tăng cái này lên một xíu. Tăng rất là ít thôi. Cái này bạn tăng 100, 200 thôi. Cái sinh này lúc đó nó đạt chuẩn rồi, bạn tăng cũng rất là ít thôi. Bạn tăng lên 28, 29 là bạn dừng. Rồi, bây giờ tới cái mục này. Cái này tắt bỏ này. Cái mục này mình đã khử vàng rồi nhưng mà không có được. Tại vì mình tăng lên mình thấy là cái ảnh của mình, render của mình bắt đầu nó ngã về cái màu tím rồi. Cho nên mình dừng lại. Cái nhiệt độ, cái màu của cái ảnh này mình không có tăng. Thường mình rất là ít tăng trong ngòi thấp. Hai cái này thường là cái vùng tối này, thường mình giảm cho nó từ 10 tới 20. Cao thì 30 hoặc 35, nhưng mà thường cái bài này mình giảm nó 15 đi. Mình kéo nó xuống xíu. Thực ra cái không gian đủ sáng bạn không thấy đâu, nhưng mà bạn kéo vừa thôi. Không gian cái công trình mình mà nó render nó tối quá thì bạn muốn giảm nhiều. Còn đây là bạn giảm 5 thôi. Còn cái này nè, cái này mình thấy tăng cho nó thêm 5 đi. Cái này vùng sáng mình thấy nó vẫn chưa có đạt lắm. Rồi xong. Tăng lên 5 là thấy nó bừng sáng rồi, những cái vách nó bừng sáng rồi. Rồi. Setting ngòi thấp nó chỉ có vậy. Setting ngòi thấp nó chỉ có vậy. Mình nói lại nha. Đầu tiên là làm gì? Đầu tiên là bạn những cái thông số này nè, bạn chỉnh 1 nè, rồi
những cái thông số này thì mình nói một lần rồi, mình không có nói lại nữa. Những cái thông số này mình nói một lần không có nói lại nữa. Chỉ có 3 cái thứ quan trọng nhất á, trong nội thất mà bạn cần kiểm soát. Đầu tiên á, là cái độ phơi sáng. Một là cái độ phơi sáng. Mình nói 3 cái thứ quan trọng nhất nha. Cái thứ hai á, là cái ánh sáng của sinh. Và cái thứ ba á, là cái ánh sáng của bầu trời. 3 cái này là bạn phải kiểm soát, và 3 cái này nó phải đi chung một cái đồng bộ. Các bước làm như thế nào? Đầu tiên á, là giữ cái mình lót cái HDRI vào, tìm cái HDRI vào ban ngày, ánh sáng đẹp, sử dụng nó. Bạn không cần nhiều, bạn chỉ cần khoảng 2-3 cái HDRI đẹp là bạn làm được công trình thôi, là cái thứ nhất. Sau khi bạn lót cái HDRI vào á, thì bạn giữ cái này về mặc định là 2000, đừng có tăng, đừng có giảm, là cái thứ nhất. Một, sau đó bạn qua cái mục sinh brightness, bạn giảm nó về, chắc chắn là sẽ giảm về. Bạn giảm nó về dưới tầm, nói chung á, là cái ánh sáng của cái công trình ngoại thất ban ngày á, thường mình thấy nó nằm dưới 35 đổ lại. Những cái nào mà cái độ phơi sáng của cái sinh nó mạnh quá thì nó có thể nó xuống 15, 17, 18. Còn những cái nào á, mà ví dụ ánh sáng mà ban ngày mà rực như thế này á, thì chắc chắn cái sinh nó phải lên tầm cỡ 25, 27, 28. Còn những cái HDRI mà buổi chiều á, tầm 4 giờ, 5 giờ nó có nắng á, thì thường cái sinh của nó sẽ kéo dưới 20, nó tầm ví dụ như 16, 17, 18. Còn những cái sinh mà ví dụ như là 7 giờ sáng, 8 giờ sáng thì sinh nó rất là thấp, nó ngã vàng thôi, thì thường nó sẽ tầm dưới hơn nữa. Ví dụ nó 12, 13 là nó đẹp. Bạn lưu ý nha, ánh sáng á, của cái HDRI mà buổi trưa á, tầm 10 giờ đổ lên tới 2 giờ á, thì thông thường cái sinh này nó nằm ở cái khoảng là trên dưới 30. Từ ví dụ như 26, 27, 28, 29, 30, 32 là một. Những cái sinh á, mà nó nằm ở buổi chiều á, mà tầm 4, 5 giờ chiều á, thì cái sinh của nó thường nó nằm ở khoảng dưới 20, 16, 17, 18 là nó sẽ đẹp. Thì nó sẽ tương thích với cái HDRI này. Nhưng mà cái exposure này á, cái độ phơi sáng này lúc đó bạn phải để mặc định nha. Bạn phải để auto. Bạn chưa có chỉnh thông số gì, bạn nên để auto để nó tự động nó cân bằng. Lúc đó khi mà bạn cân chỉnh giữa cái sinh với cái HDRI xong rồi, bạn mới gỡ bỏ cái auto đi và bạn chỉnh bằng tay. Mình nói lại là cái sinh rất là quan trọng. Bạn lưu ý những cái điểm, những cái thông số phần trăm của sinh này. Ánh sáng buổi trưa, HDRI, cái sinh á, mà nó đẹp nhất á, thì nó thường nằm ở cái mức là gì? Trên 25 mà dưới 35. Nó cái ngưỡng là trên dưới 30. Còn nếu mà cái sinh á, mà nằm ở cái HDRI mà buổi chiều á, tầm 4-5 giờ chiều á, 5 giờ 6 giờ chiều á, thì thường á, cái sinh nó sẽ chạm dưới cái ngưỡng 20, nó tầm 15 tới 20 là đẹp. Còn những cái sinh á, mà những cái không gian, những cái công trình mà dạng là sáng sớm á, ánh nắng ngã vàng á, mặt trời mới nhú lên á, khoảng 5 độ 7 độ á, thì thường là cái sinh nó phải nằm ở mức 12, 13, là ánh sáng ngã vàng nó rất là dịu, đẹp. Thì bạn cứ canh đúng những cái thông số sinh như vậy, bạn kéo về thì nó sẽ tương thích với các HDRI này. Sau khi mà bạn cân chỉnh hai cái thông số của cái HDRI rồi và cái thông số của sinh rồi á, lúc đó bạn tắt cái auto của cái phơi sáng đi. Khi bạn tắt cái auto phơi sáng đi á, thông thường á là nó sẽ tối. Tại vì ban ngày mà bạn tắt đi, thường là cái phơi sáng nó phải tăng lên. Thường bạn tăng 51, 52, bạn tăng tới khi nào mà bạn thấy mà ánh sáng mà nó nảy bật quá. Ví dụ như này, mình tăng 51 này là mình thấy nó đủ, nhưng mà nó vẫn thiếu, thì lúc đó mình tăng lên 52 là mình thấy nó rực cháy rồi, là chắc chắn là mình phải giảm xuống lại là 51. Cái vấn đề còn lại bù sáng á, lúc đó là mình tăng hai cái này, tăng cái sinh và tăng cái HDRI lên một xíu, nhưng mà đừng có tăng quá mạnh. Một là tăng cái sinh hỗ trợ khi mà cái độ phơi sáng của nó thiếu một chút, hai là tăng cái HDRI hỗ trợ để cái độ phơi sáng nó cân bằng một xíu, ba nữa là sử dụng cái thông số này, highlight này tăng lên một xíu để cái vùng sáng nó lên một xíu. Và quan trọng á, cái shadow á, thông thường là giảm, bởi vì cái vùng tối của Enscape nó tính toán không có mạnh, nó thông thường là giảm. Còn cái nhiệt độ màu này á, tùy vào cái HDRI. Cái HDRI của bạn mà nó trong xanh á, cái review nó mà trong xanh á, không có ngã vàng á, thì chỉ cần bạn cân chỉnh hai cái thông số sinh và cái thông số HDRI nó về cái đúng con số hợp lý của nó, thì chắc chắn rằng cái nhiệt độ màu này nó sẽ trong xanh, không cần kéo cửa vàng nó làm gì, chắc chắn luôn. Cái review của mỗi cái HDRI nó đều có review của nó,
Bạn lên bạn tải HDRI Polyheaven á, bạn thấy luôn luôn có review cái không gian màu của nó, có những cái nó rất là trắng bệch, có những cái nó trong xanh và có những cái nó ngã vàng. Nó tùy vào cái dạng công trình, cái dạng hình ảnh, cái dạng mà bạn muốn thể hiện nó là cái gam màu gì đó. Cho nên á, cái color, cái nhiệt độ màu này đừng có quá lạm dụng. Mình chắc chắn một điều rằng á, chỉ cần bạn kéo đúng cái thông số sinh và bầu trời thì mình chắc chắn một điều rằng là cái nhiệt độ màu này nó sẽ cân bằng. Cao lắm là bạn tăng tới bạn lên 6.700, 6.800 thôi, chứ còn cái nào bạn lên tới 7.000, 8.000 là mình nghĩ chắc chắn cái đó là nó có cái HDRI nó không có tốt. Chắc chắn cái HDRI nó không có chuẩn. Bởi vì nó chuẩn thì cái nhiệt độ màu này nếu mà nó cân bằng ra là nó sẽ chính xác. Vậy thôi, mình nói lại là các bước rồi đó. Một là auto, độ phơi sáng. Hai là cái thông số sinh. Ba là cái cường độ của HDRI, cái bầu trời HDRI. Ba thông số này là phải đi kèm, đi chung bộ với nhau, nó hỗ trợ nhau và nó cân bằng nhau. Vậy thôi đó. Nếu như mà bạn tăng cái sinh lên một xíu á, bạn tăng cái phơi sáng lên á, bạn tăng lên 5.2 nó đẹp nhưng mà nó vẫn cháy sáng một xíu á, thì lúc đó buộc bạn phải giảm hai cái này xuống lại. Bạn hiểu không? Có nghĩa là bạn cái độ phơi sáng này á, nó không có con số lẻ, nó không thể có 51.3, 51.4, 51.5, nó là 51 và 51, 52 là 52. Bạn có đạt được 51.2, 51.3 nhưng mà khi mà bạn thoát file ra, bạn vô lại thì nó chuyển về 51 à. Cho nên là thông thường á, là ba cái thông số này nó hỗ trợ ngược lại qua nhau. Hai cái thông số này, thông số cường độ này, thông số sinh này, thì nó sẽ hỗ trợ cho cái độ phơi sáng. Độ phơi sáng tối á, thì bạn kéo hai cái kia lên. Mà độ phơi sáng của bạn mà nó hơn, nó dư sáng một xíu á, thì bạn kéo cái sinh và cái HDRI xuống, bù qua sót lại cho nó. Còn cái quy trình của nó làm từng bước, ba cái nào trước, cái nào sau thì mình đã nói rồi. Nhưng mà bạn nên lưu ý là gì? Bạn nhớ này, cái sinh này nó rất là quan trọng. Cái sinh này mà bạn kéo trật cái thông số đi là bạn cân chỉnh hai cái kia là vô nghĩa. Mình nói rồi đó, ánh nắng buổi trưa 10 giờ cho đến tầm 2 giờ trưa thì cái sinh nó nằm ở trên ngưỡng trên dưới 30. Tùy vào cái độ phơi sáng của cái sinh trên cái HDRI mà người ta thiết lập. Có những cái sinh, có những cái độ phơi sáng người ta thiết lập rất là mạnh, người ta lấy rất là mạnh, có những cái rất là ít. Nhưng mà buổi trưa thông thường á, là cái sinh á, nó cứ dao động trên dưới 30, 28, 29, 27 hoặc là 31, 32. Đó là buổi trưa. Buổi chiều á, tầm 5 tới 6 giờ á, thì bạn cứ kéo cái sinh về tầm dưới 20, từ ngưỡng 15 tới 20. Đây là mình nói tư vấn chung thôi nha, chứ còn có những cái HDRI đặc biệt thì mình không có bàn. Còn những cái mà ban ngày á, mà sáng sớm á, mà sinh nó vừa mới lên á, thì HDRI nó thấp nữa, đến tầm khoảng 12, 13 là ánh sáng của bạn nó rất là mềm. Còn cái shadow này nè, buổi trưa á, bạn nên kéo cái shadow bạn cao lên tầm khoảng 80, 85 để bóng của bạn nó nét. Buổi chiều á, tầm 5 tới 6 giờ á, bạn nên giữ cái shadow ở mặt định. Bạn giữ cái shadow ở mặt định để cho bóng của mình nó mềm hơn. Mà buổi sáng sớm á, mà ánh sáng mà nó vừa mới lên á, sinh mặt mới mọc á, thì bạn có thể giảm cái shadow xuống, ví dụ như tới 30, 35 là được. Tùy vào những cái dạng HDRI, tùy vào những cái dạng công trình mà mình phối những cái thông số này với nhau. Còn hai cái này, thường cái này là sẽ giảm, nhưng mà đừng có giảm quá nhiều. Thường cái thông số này tăng hay giảm tùy vào cái sự cân bằng ánh sáng giữa cái độ phơi sáng, cái sinh và cái ánh sáng HDRI. Còn lại á, cái này á, ánh sáng của đèn nhân tạo á, ngoại thất ban ngày bỏ qua, cái này bỏ qua luôn. Cái này á, là cái cân bằng sáng cho những cái vùng tối này. Những cái này thì ngoại thất cũng cần, đi vào nội thất á, khu vực tối á, không gian tối bạn mới cần. Rồi, buổi hướng dẫn render ngoại thất đầu tiên sử dụng ánh sáng HDRI bầu trời trong xanh. Chỉ có đơn giản như vậy. Một công trình mà muốn đẹp á, thì đầu tiên á, cái model phải đẹp, hình khối phải đẹp là cái thứ nhất. Cái thứ hai á, là bạn làm vật liệu phải kỹ. Ngoại thất thì đơn giản, nó chỉ có mấy vật liệu tầm khoảng là 5-7 vật liệu đổ lại thôi. Chủ yếu là tường. Còn cái thứ ba nữa là bạn phải có bộ cây đẹp. Bạn phải sắm cho mình bộ cây đẹp, mà bộ cây không đẹp á, thì cỡ gì cỡ nó cũng xấu. Và cuối cùng nữa là bạn đi ánh sáng đúng. Bạn đi ánh sáng đúng, ánh sáng của bạn có đúng mà model của bạn xấu á, thì chắc chắn nó cũng đẹp. Ánh sáng trong Enscape ngoại thất nó đơn giản lắm, nó chỉ có như vậy. Quan trọng nhất là gì? Bạn hãy sưu tầm, hãy kiếm cho một cái bộ HDRI
cực xịn. Đó, dùng là một phát lại ngay luôn, không có bàn cãi, không có tới lui gì nữa. Xong rồi vậy là cứ nhấp render cái bụp đã render thôi. Đó, render là ra như thế này thôi. Vậy thôi. Mình thì mình chỉ làm được tới đây thôi. Bạn nào mà cảm thấy mà chia sẻ của mình có ích á, thì có thể xem. Rồi buổi hướng dẫn render Enscape buổi đầu tiên của mình đến đây là kết thúc. Chào tạm biệt các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy nhớ đăng ký kênh.